Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Trong thời gian này thì Diễm thấy 2 video làm bánh mì của Diễm nhận được rất là nhiều cái sự quan tâm. Thì có bạn làm thành công nhưng mà có bạn làm cũng thất bại. Thì Diễm làm thêm video này nữa để chia sẻ những kinh nghiệm của Diễm làm sao cho mình có được ổ bánh mì thiệt là giòn, vỏ mỏng nè, ruột xốp. Rất là đơn giản chứ không có khó. Bây giờ mình cùng vào bếp làm bánh mì với Diễm nha. Đầu tiên mình sẽ đi làm cái phần bột tạo độ nở. Thì Diễm có 1 muỗng cà phê thì Diễm cân được 4 gram đường. Ở đây Diễm có 60 gram sữa tươi là khoảng 4 muỗng canh á. Bây giờ mình sẽ đi hâm ấm cái phần sữa tươi này. Diễm dùng lò vi sóng á. Diễm cho vào lò vi sóng, Diễm bật lên 20 giây. Lò của Diễm cái công suất nó là 800W. Sau 20 giây á, thì cái phần sữa của mình nó đã nóng á, Diễm cho vào đường và Diễm khuấy cho đường nó tan. Thì trong cái khoảng thời gian mình khuấy á, sữa nó cũng nguội bớt. Mình nên kiểm tra nha, đưa ngón tay vào mình thấy nó ấm chứ không có nóng. Tại vì nóng mình cho men vào không có được. Thì ở đây Diễm có 2 gram men nở không cần kích hoạt á. Mình cho vào và mình khuấy ra cho nó tan. Không có cần tan hẳn cũng được. Sau đó Diễm cho vào 50 gram bột mì. Thì bột mì này Diễm dùng á, cái hàm lượng protein của nó là 12 gram. Thì nếu đối với những cái công thức mà ủ nhanh á, mình cần cái bột mì hàm lượng protein cao từ 12 cho tới 13% á, thì cái bánh của mình á, nó mới nở xốp và to được. Còn nếu mà ủ qua đêm á, thì bột 11% mình làm cũng ngon rồi. Cho bột vào á, thì mình khuấy lên cho thật là đều ha. Tới khi mà mình thấy bột nó không có còn cái vón cục á. Đó, cái độ sánh của bột nó là như vậy. Mình lưu ý nha. Đó, nó phải mềm và nó dẻo như vậy thì mới ngon. Diễm dùng cái màng bọc thực phẩm á, Diễm đậy lại cho thiệt là kín. Và mình để cho cái phần bột này nó nghỉ trong vòng 30 phút ở nhiệt độ phòng ha. Về phần bột chính thì ở đây Diễm có 450 gram. Bột mì thì cái hàm lượng protein cũng là 12%. Diễm cho vào 1 muỗng cà phê thì cân được 4 gram muối. 1 muỗng cà phê đường thì Diễm cân được 4 gram. 1,5 muỗng cà phê men nở không kích hoạt thì Diễm cân được 4 gram. Mình cho tránh xa cái chỗ muối và đường ha, và mình lắp men lại bằng bột mì. Mình để ở đây, bây giờ mình chuẩn bị phần chất lỏng. Thì Diễm có một cái trứng gà, cái trứng gà này size nhỏ. Vì vậy khi mà Diễm cân á, thì nó được 48 gram. Mình sẽ đông nước vào làm sao cho cái phần trứng á, mình cộng với nước á, tổng cộng là 250 gram ha. Với cái bột 12% protein thì Diễm thấy cái lượng nước này nó rất là chuẩn. Tiếp theo mình sẽ cho vào 1 muỗng canh dầu ăn thì Diễm cân được 12 gram. Mình dùng cái dầu nào không có mùi á, thì nó sẽ ngon hơn. Mình khuấy lên cho cái lòng đỏ nó tan đều ra. Và bây giờ mình đi lấy nước cốt chanh. Thì nước cốt chanh ở đây Diễm sử dụng nước cốt chanh xanh á. 1 muỗng canh thì là 15ml hay là 15 gram á. Nếu mà mình không có thích cái mùi chanh á, mình cho 1 viên vitamin C cũng được. Mình khuấy nhẹ lên cho đều. Phần bột tạo độ nở á, sau 30 phút á, thì mình thấy nó đã nở gần như là hơn gấp đôi luôn á. Đó là như vậy, mình nhìn kỹ nha. Đó, nó nở như vậy và mình lắc nó rất là mềm á. Thì lúc này mình lấy ra mình dùng được. Thì Diễm cho hết cái phần bột tạo độ nở này vô cái phần bột khô chính luôn. Rồi mình cho phần chất lỏng vào. Dùng cây trộn bột á, mình trộn lên cho cái hỗn hợp bột khô và chất lỏng nó hòa đều với nhau. Lúc này có thể mình thấy cái phần bột nó hơi khô, nhưng mà lúc mà mình nhồi thì nó sẽ nhão, nó ướt ra. Vì vậy mình đừng có thêm nước vào. Đó, Diễm trộn tới như vậy thì Diễm cho vào trong máy và bắt đầu Diễm nhồi. Mình cho trực tiếp vào trong cái áo quết bột để mình trộn luôn nha. Tại vì Diễm quay phim muốn cho mình nhìn thấy rõ nên Diễm trộn trước ngoài cái tô. Thì mình cho vô trong cái máy á, thì mình nhồi tốc độ thấp ha, từ 15 cho tới 20 phút. Cái máy của Diễm 1700W. Vì vậy Diễm nhồi ở cái số 1,5 á. Nếu mà mình thấy bột nó chưa mịn thì mình chuyển lên số 2. Còn nếu mà cái máy của mình cái công suất mà thấp hơn thì mình nên nhồi số 3. Bột này á, khi mà nhồi xong á, mình vuốt xuống, mình cầm cái khối bột lên, mình thấy nó sẽ hơi dính tay và nó rất là nhão nha. Nhưng mà lúc mà mình kéo lên á, mình sẽ kéo được nguyên một khối bột. Như vậy là mình nhồi mới đạt. Thì như Diễm nói, mình cầm khối bột lên nó sẽ dính tay. Nhưng mà mình cứ túm, mình kéo cái bột lại. Hoặc là nó quá nhão thì mình đập nó lên trên cái mặt phẳng thì tự động bột nó sẽ săn chắc lại. Mình túm bột lại cho thành một khối tròn á, rồi mình cho vào trong cái tô, hoặc là mình ủ luôn trong cái âu quết bột cũng được. Khi mà mình ấn cái ngón tay mình lên cái khối bột, mình thấy nó có cái độ đàn hồi như vậy là bột mình nhồi rất là chuẩn.
Diễm sẽ dùng một cái khăn ướt đó, Diễm thấm nước, Diễm dắt cho cô rồi Diễm đậy lên giúp cho cái bột mình nó có một cái độ ẩm á. Và mình ủ cái bột này cho nó nở gấp đôi, thì cái thời gian ủ tùy thuộc vào nhiệt độ nhà mình. Nhà Diễm bây giờ là 25 độ thì Diễm ủ á, khoảng 45 phút thì Diễm thấy nó đã nở gấp đôi. Đó, mình mở cái khối bột ra để mình kiểm tra. Thì nhờ ủ khăn ẩm á, nên cái khối bột rất là ngon, nó mềm, nó mịn, ấn vào mình không thấy nó nổi lên trở lại thì bột ủ đạt. Vì nhận được yêu cầu vì vậy hôm nay Diễm sẽ làm bánh mì này theo kiểu bánh mì que của Hải Phòng, tức là ổ bánh mì dài và nó nhỏ đó. Thì dưới cái khối bột này á, Diễm chia ra làm 12 phần bằng nhau. Mình cứ chia đều ra, không có cần đòi hỏi kỹ thuật gì hết ha. Còn nếu mà mình muốn làm bánh mì bình thường thì mình chia làm 6 phần bằng nhau. Nếu mà 12 phần á, thì mỗi phần khoảng 70g. Mình chia khối bột ra rồi mình túm cho nó tròn tròn lại thôi, không có cần phải thiệt là tròn. Sau đó mình để bột ở đây và mình lấy cái khăn ẩm hồi nãy đó, mình tiếp tục mình đậy lên, mình để cho nó nghỉ 10 phút để cho cái bột nó không có còn co giãn nữa, mình tạo hình nó sẽ dễ dàng hơn. Hôm nay Diễm chia sẻ cách nướng, mình không dùng cái vỉ nướng bánh mì, vì vậy mình cần tờ giấy nướng bánh ha. Và mình đo cho nó bằng với cái vỉ nướng nhà mình là được. Mình xếp lại và mình dùng cái đồ mà bấm lỗ giấy đó, hoặc là mình dùng kéo mình cắt để tạo những cái lỗ giúp cho cái hơi nước đó, nó bốc lên khi mà mình nướng thì cái bánh của mình nó sẽ ngon hơn. Để lót nướng thì mình dùng cái vỉ nướng mà nó có cái rãnh. Thì Diễm trải cái tờ giấy ra, Diễm thấy nó vừa đều rồi, nhưng tại vì mình xếp lên á, nó hơi bị cong như vậy, Diễm lấy cái tấm thớt á, mình đè lên cho cái tờ giấy nó được thẳng. Sau 10 phút á, thì bột nó đã nghỉ được rồi, bây giờ mình lấy ra mình tạo hình. Thì tạo hình cái này cũng dễ lắm. Mình cầm cái khối bột thì nó sẽ có cái mặt trên này nó mịn hơn, vì vậy mình sẽ để cho nó nằm ở dưới nha. Như vậy cái bánh của mình á, khi mà mình tạo hình xong nó mướt hơn. Mình kéo cái bột ra cho nó dài á, và mình dùng cái cây cán bột á, mình cứ cán theo cái chiều dài của nó. Thì Diễm thấy cái chiều dài á, từ 28 cho tới 30cm, tại vì khi mà mình cán xong á, nó còn co lại nữa. Mình cứ cán nhẹ tay. Cái bột á, nếu mà nó co giãn quá thì mình cứ để cho nó nghỉ thêm 5 phút thì mình cán rất là dễ dàng. Sau khi cán mỏng ra rồi thì bây giờ mình cuộn nó lại. Thì với cái cách tạo hình này là cho ra cái bánh mì que giống như ở Hải Phòng. Còn nếu mà mình muốn làm ổ bánh mì Việt Nam thì mình xem cái cách tạo hình của Diễm trong 2 video kia nha. Đó, mình cứ cuộn lại thôi, nhẹ nhàng. Rồi mình nhấc nó lên nha, tại vì có thể nó hơi dính á. Rồi mình xe hai cái đầu nó lại, nghiêng cái bàn tay á, khoảng 45 độ và xe cho nó bít lại. Rồi kéo lên, vậy là mình xong, rất là dễ dàng. Và cái mép của cái bánh á, đó, cái mép này nè, lúc mà mình để lên cái dĩ nướng thì mình để cho nó nằm ở dưới nha. Thì vì cái dĩ này có rãnh như vậy, Diễm xe cái bánh này Diễm để vô nó vừa trong cái rãnh luôn. Mình chỉnh lại cho ngay ngắn và bây giờ mình mang mình đi ủ. Diễm sẽ chia sẻ 2 cái cách ủ bánh. Thì đầu tiên á, là mình ủ không có hơi nước, tức là mình cho bánh vô trong lò nướng, mình đậy lại và mình ủ. Thì thời gian từ 45 cho tới 60 phút. Còn cái cách thứ hai á, là mình sẽ ủ bằng cái hơi nước nóng. Thì Diễm sẽ cho một cái chén á, Diễm để ở dưới cái lò như vậy. Và mình nấu nước thiệt là sôi á, mình cho vào đầy trong chén. Rồi mình cũng cho 2 cái dĩ bánh mì của mình vào á, mình ủ. Thì cái thời gian ủ dưới cái nước sôi này á, thì nó sẽ ngắn hơn khoảng cỡ 5 phút. Và lúc mà mình nướng bánh xong thì mình sẽ thấy nó có cái sự khác biệt. Thì lúc sau video Diễm sẽ quay. Lưu ý là 2 cách ủ thì mình không bật nhiệt lên ha. Mình cũng không có bật đèn trong cái lò luôn. Vì mình phải làm nóng lò, vì vậy khoảng cỡ 45 phút á, thì mình sẽ lấy bánh ra ha. Thì cái dĩ bánh nào á, mà mình tạo hình trước á, mình sẽ đem mình nướng trước. Vì vậy á, mình không có cần phải lo là cái bánh sau nó bị nở gì đâu, tại mình tạo hình cũng lâu đó. Diễm lấy một cái dĩ nướng bánh cũ á, mình đặt ở cái rãnh thấp nhất của lò. Và bây giờ mình đi bật lò. Thì mình bật lò 2 lửa trên và dưới, nhiệt độ là 250 độ C, 482 độ F. Tùy cái lò mình nó nóng chậm hay nhanh á, thì mình nên canh thời gian để mình bật ha. Bánh này khi mà mình lấy ra khỏi lò thì nó cũng chưa có nở hết đâu. Bây giờ mình để ở đây cho nó nở thêm khoảng từ 10 cho tới 15 phút. Bánh ủ đạt là mình nhìn cái bề mặt bánh này mình thấy nó đục nha. Và nó rất là mướt, ấn vào thì thiệt là mềm chứ không phải mà nó nở tới mức độ căng. Mình thấy bọt khí ở trong là không có đúng. Lò nướng lúc này cũng đã nóng đủ rồi. Thì Diễm dùng cái bình phun nước này nè, mình phun đều lên khắp trên cái mặt bánh.
Và sau đó mình sẽ đi rạch bánh. Thì đối với cái bánh mì Hải Phòng mình không có cần rạch cũng được, nhưng mà Diễm rạch cho nó đẹp thì dùng dao nào bén, dao lam cũng được mình rạch. Diễm thấy nếu mà bánh mình ủ bằng cái hơi nước á, thì Diễm thấy nó dễ rọc hơn, tại vì nó không có bị khô cái mặt. Còn cái này mình không ủ hơi nước nên nó hơi bị khô nè. Rạch bánh xong rồi thì mình đi nướng liền luôn. Mình đặt cái dĩ bánh á, cách cái dĩ nước á, 1 rãnh nha. Và mình nấu 150ml nước sôi á, mình cho vào cái dĩ nước ở dưới đây. Cẩn thận rất là nóng ha. Đó, mình cho vào thì mình thấy hơi nước lên rất là nhiều. Và dưới cái lượng nước này á, khi mà mình nướng xong á, thì nó cũng bốc hơi hết luôn, làm cho cái bánh mì của mình nó giòn hơn. Mình hạ nhiệt độ xuống từ 250 độ C xuống còn 230 độ C ha. Và mình sẽ nướng ở nhiệt độ này trong vòng 10 phút. Lưu ý là 10 phút đầu tiên này mình không có nên mở cửa lò ra, tại vì mình mở cửa lò ra rất dễ làm cho cái bánh của mình bị xẹp. Sau khoảng 10 phút á, thì mình thấy cái bánh của mình bắt đầu nó vàng rồi. Thì lúc này á, nếu mình muốn mình có thể mở ra để mình trở cái bánh của mình cho nó vàng đều hết hai mặt á. Còn nếu mà không muốn á, thì Diễm thấy mình mở ra, mình phun thêm tí nước vào thì mình nướng cái bánh của mình nó giòn, nó mỏng hơn nữa. Mình lưu ý là mình chỉ phun nước lên bánh nha, không phun vô lò, tại vì mình phun vô lò dễ làm bể bóng đèn lắm á, lưu ý ha. Và lúc này mình thấy nhiệt độ nó bị giảm nè, vì vậy Diễm sẽ tăng lên lại thành 250 độ C á. Và mình tiếp tục mình nướng ở cái nhiệt độ này thêm từ 3 cho tới 5 phút nữa. Thì cái bánh của mình á, vừa chín vàng mà nó giòn, nó ngon. Mình lưu ý là nếu mà cái bánh nào vàng á, thì mình cứ lấy ra trước, không sao cả. Bây giờ bánh đã nướng vàng hết thì Diễm lấy ra và mình thấy cái dĩ nước ở dưới nó đã cạn hết rồi ha. Thì mình sẽ đậy cái lò lại khoảng 5 phút cho cái lò nó nóng trở lại đó. Rồi mình tiếp tục cho cái dĩ bánh thứ hai vào nướng. Cách nướng thì y như lần thứ nhất. Đây là 2 ổ bánh mì mà Diễm ủ không có hơi nước nè. Một cái thì Diễm nướng ở nhiệt độ là 230 độ C, còn một cái thì Diễm nướng ở nhiệt độ là 250 độ C. Mình nhìn kỹ mình thấy nó khác nhau ha. Thì cái bánh mà nướng ở 230 độ C Diễm thấy nó cũng vàng, nó không có vàng bằng. Thời gian nướng thì khoảng 14 phút. Và mình bóp mình nghe nó giòn ha. Trong khi cái bánh mà nướng ở 250 độ C, tức là mình không có hạ nhiệt độ, thì mình thấy nó có những cái lấm tấm màu trắng như vậy, tại nhiệt độ rất là cao. Nó rất là giòn. Và thời gian nướng thì ngắn hơn khoảng 12 phút. Còn đây là bánh mà Diễm ủ bằng hơi nước nóng thì mình thấy cái vỏ bánh nó nứt ra, nhìn rất là ngon luôn. Và Diễm ăn thì Diễm thấy nó giòn nè, và cái vỏ bánh nó rất là mỏng và nó xốp. Ăn không có bị đau miệng kiểu như là mình ủ mà không có hơi nước nóng, thì cái vỏ bánh Diễm thấy nó dày và nó cứng hơn. Vì vậy tùy mình lựa chọn ha. Diễm thì Diễm thích ủ bằng hơi nước nóng. Để mình cắt ra để mình thấy được cái ruột của bánh như thế nào. Thì với cái cách làm này Diễm thấy cái ruột bánh nó rất là mỏng luôn, cho những bạn mà thích cái ruột mà không có bị dày lắm đó. Đối với bánh mì Việt Nam, Diễm thấy để mà cho cái vỏ nó nứt ra và nó mỏng, nó giòn thì cái việc mà mình giữ cho cái bột nó có một cái độ ẩm rất là quan trọng. Vì vậy mình nên ủ bằng hơi nước ha. Bánh mì Hải Phòng thì khi ăn mình trét pate lên và mình cho tương ớt. Cái ổ bánh mì nó nhỏ, vì vậy mình không có nhận nhiều. Rồi mình ăn mình kẹp lại, cái bánh mì nó giòn nè, cái pate nó béo nè, cái tương ớt có cay, rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh mì nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.